Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Thì trong video ngày hôm nay, mình muốn thông báo trước cho mọi người rằng là mình đang bị ngạt mũi. Thế nên chất lượng âm thanh ấy sẽ không được trong như các video trước đây. Nếu mà như mọi người ấy, mà không nghe rõ âm thanh ấy, thì mọi người có thể tham khảo phần phụ đề của mình nhé. Và như tuần trước mình đang nói dở về các chủ đề liên quan đến lịch sử của ngành chất lượng hình thành như thế nào thì phải. Đúng rồi, video trước tôi tranh cãi với bạn tôi về nguồn gốc chất lượng từ đâu. Bạn tôi bảo là từ Nhật, tôi thì bảo từ Mỹ. Sau ông đột cái là nó ở châu Âu. Rồi ông kể thêm một vài giai đoạn đầu tiên từ cuối thế kỷ thứ 13 cho đến thế kỷ thứ 19. À, mình nhớ ra rồi. Tôi mới kể cho mọi người về cái giai đoạn đầu thôi. Ông nói giai đoạn sau mới là giai đoạn của ngành chất lượng bùng nổ mạnh mẽ nhất thì phải. Có những guru chất lượng nổi tiếng này, học thuyết chất lượng nổi bật này. Đúng vậy. Vậy thì ngày hôm nay tôi sẽ kể cho ông và mọi người về giai đoạn phát triển mạnh mẽ nhất của ngành chất lượng. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Hôm trước mình kể đến cái giai đoạn mà có ông Taylor rồi thì phải. Đến đoạn đó rồi đấy. Vậy thì mình sẽ tóm lại cho những ai chưa xem video trước và cũng là để cho mọi người nhớ hơn. Chất lượng bắt đầu từ cuối thế kỷ thứ 13 tại các phường, các hội thủ công ở châu Âu cho đến đầu thế kỷ thứ 19 với sự xuất hiện của hệ thống nhà máy. Bắt đầu hình thành nên các quá trình kiểm tra chất lượng, rồi tới cuối thế kỷ thứ 19 có phong trào Taylor, hình thành nên những bộ phận QI, QC sơ khai đầu tiên. Và ngày hôm nay mình sẽ nói tiếp về các giai đoạn tiếp theo, đó là đầu thế kỷ thứ 20, chiến tranh thế giới thứ nhất và thứ hai, và quá trình mà chất lượng bùng nổ tại Mỹ, Nhật và lan ra toàn thế giới. Hãy đi đến thời kỳ giai đoạn chiến tranh thế giới, nhất là chiến tranh thế giới thứ hai. Sau khi bước vào chiến tranh thế giới thứ hai, Mỹ đã ban hành rất nhiều bộ luật để giúp chuyển nền kinh tế dân sự sang sản xuất quân sự. Trong thời kỳ này, chất lượng trở thành một phần quan trọng của nỗ lực chiến tranh. Và vấn đề an toàn, chất lượng của một thiết bị, vũ khí nào đó thì lại càng quan trọng. Thiết bị quân sự không an toàn, chất lượng kém, rõ ràng không thể chấp nhận được ở trong quân đội. Đang đánh nhau mà súng ống có vấn đề thì làm sao? Chết chắc chứ còn gì nữa. Tên lửa khai hỏa xong mà xịt ngòi không bay được thì làm sao? Thế thì có mà chết, nó phản đam lại nổ tung cả doanh trại mất. Do vậy, các lực lượng vũ trang Hoa Kỳ đã kiểm tra hầu như mọi đơn vị sản xuất để đảm bảo rằng nó an toàn cho hoạt động. Thực tiễn này đòi hỏi lực lượng thanh tra, kiểm tra viên rất lớn, gây ra nhiều khó khăn trong việc tuyển dụng này, rồi giữ chân nhân viên tốt này, những thanh tra, những kiểm tra viên có năng lực. Các ông lớn ở Mỹ rất đau đầu vấn đề này. Để giảm bớt cái vấn đề nhức nhối này mà không ảnh hưởng đến sự an toàn của sản phẩm, chất lượng của vũ khí, thì các lực lượng vũ trang hay quân đội Mỹ bắt đầu sử dụng các phương pháp kiểm tra lấy mẫu để thay thế cho việc kiểm tra từng đơn vị một ở trong quân đội. Tức là không phải kiểm tra 100% mà chỉ lấy thử vài cái để kiểm tra, phải không? Đúng như vậy. Với sự hỗ trợ của các chuyên gia tư vấn trong ngành, đặc biệt từ phòng thí nghiệm Bell họ đã điều chỉnh các bảng lấy mẫu và công bố chúng trong một tiêu chuẩn quân sự có tên là MIL-STD 105. MIL viết tắt của từ Military, quân sự, STD viết tắt của từ Standard, tiêu chuẩn. Những bảng này được đưa vào hợp đồng quân sự để các nhà cung cấp hiểu rõ những gì họ dự kiến sản xuất và đảm bảo chất lượng tốt nhất cho sản phẩm họ tạo ra. Các lực lượng vũ trang, quân đội Mỹ thời kỳ này đã giúp cho các nhà cung cấp này, nhà sản xuất cải thiện rõ rệt về chất lượng bằng cách tài trợ thêm các khóa học đào tạo này, các kỹ thuật liên quan đến kiểm soát chất lượng bằng thống kê của ông Walter Stewart. Cái ông Stewart này là thầy của ông Liên Minh. Video trước ông vừa kể thì phải. Đúng như thế, vừa dài phết đấy. Ngoài bước tiến mạnh mẽ của chất lượng nhờ vào ngành quân đội, quân sự Mỹ,
Ở đầu thế kỷ 20 cũng đánh dấu việc đưa khái niệm quá trình process lần đầu tiên sử dụng vào trong ngành chất lượng. Quá trình mà ông suốt ngày nói đến đó là các hoạt động biến đầu vào thành đầu ra đấy đúng không? Đúng rồi, chính là thế. Khái niệm quá trình bắt đầu được sử dụng ở đầu thế kỷ thứ 20 nhờ ông Walter Stewart như vừa nãy đã nhắc đến. Bằng việc ông đã áp dụng các quá trình trong các cái công trình thống kê của mình ấy. Ông đã tập trung vào việc kiểm soát các quá trình từ đầu những năm 1920 rồi, khiến chất lượng không chỉ tập trung vào thành phẩm mà bây giờ nó phải tập trung vào quá trình tạo ra nó. Tiêu biểu cho thời kỳ này đó là các công trình kiểm soát chất lượng của thầy trò nhà Stewart và Deming, đó là SQC và SPC mà mình cũng đã nhắc đến ở các video trước đây. Tiếp theo, ngành chất lượng phát triển lên một hình thái mới, đó là chất lượng toàn diện TQM. Nói đến TQM thì cái concept chất lượng toàn diện này ấy, được khai sinh ở Mỹ, nhưng nó lại phát triển mạnh mẽ nhất ở cuộc cách mạng về chất lượng ở Nhật sau Thế chiến thứ hai. Khi các nhà sản xuất lớn ở Nhật Bản chuyển đổi từ sản xuất hàng quân sự cho mục đích nội bộ sang sản xuất hàng dân dụng cho mục đích thương mại. Lúc đầu ấy, Nhật Bản nổi tiếng rộng rãi với hàng xuất khẩu kém chất lượng cơ. Tôi tưởng hàng Nhật là tốt mà chất lượng cao lắm mà. Sau Thế chiến thứ hai, Nhật bắt đầu tham gia vào thị trường quốc tế, nhưng hàng hóa của họ chất lượng kém lắm. Tôi chưa muốn nói là tệ, và hàng hóa của họ thường bị thị trường xa lánh. Điều này đã thúc đẩy các tổ chức Nhật Bản phải đi tìm cách, những học thuyết nào đó giúp cho cải thiện chất lượng hàng hóa của họ. Và họ đã khám phá ra được những cái cách nghĩ mới này, những phương pháp mới về chất lượng. Các chiến lược của Nhật Bản đã tiếp cận chất lượng toàn diện ấy, một khía cạnh hoàn toàn mới. Thay vì chỉ dựa vào hoàn toàn vào việc kiểm tra sản phẩm, các nhà sản xuất ấy, tập trung thêm vào việc cải tiến các quá trình của tổ chức thông qua những người đảm nhiệm của các quá trình đấy. Kết quả là Nhật Bản đã có thể sản xuất được với hàng hóa xuất khẩu chất lượng cao với giá thành lại thấp, mang lại lợi ích cho người tiêu dùng trên toàn thế giới. Video về ông Deming tôi cũng đã nhắc đến cái điều này rồi, mọi người có thể tham khảo thêm nhá. Và giai đoạn tiếp theo là quá trình mà người Mỹ phản hồi lại sự thành công về phương pháp TQM chất lượng toàn diện ở người Nhật. Lúc đầu ấy, các nhà sản xuất ở Mỹ giữ vững giả thuyết rằng thành công của người Nhật liên quan đến giá cả, và do đó họ phản ứng cạnh tranh của người Mỹ là họ giảm chi phí sản xuất và hạn chế nhập khẩu hàng hóa. Tuy nhiên, điều này không làm gì cải thiện được cái sự cạnh tranh về mặt chất lượng của Mỹ so với Nhật. Nhiều năm trôi qua, cạnh tranh về giá giảm đi trong khi cạnh tranh về chất lượng liên tục tăng. Tức là người dùng càng ngày càng quan tâm đến vấn đề chất lượng hơn là vấn đề giá cả. Các giám đốc điều hành của các tập đoàn lớn ở Hoa Kỳ đã tìm ra các giải pháp, đó chính là lãnh đạo cá nhân trong tổ chức sẽ quyết định chất lượng trong hàng hóa. Lúc này họ không chỉ quan tâm riêng đến số liệu thống kê mà còn thêm cả các phương pháp tiếp cận về vấn đề chất lượng bao trùm lên toàn bộ tổ chức. Và thế là họ đã tạo ra phiên bản hoàn thiện nhất của quản lý chất lượng toàn diện TQM. Nội dung cụ thể về TQM thì mình xin chia sẻ sâu hơn ở video khác nhé. Và sau đó kết quả là sự bùng nổ mạnh mẽ của các ngành kinh tế này, ngành sản xuất về sản lượng hàng hóa này lẫn chất lượng của sản phẩm tăng lên nhanh chóng ở Mỹ, rồi đến Nhật, rồi lan ra rất nhiều các nước trên thế giới, nhất là các nước phát triển của châu Âu. Người ta coi cái giai đoạn này là giai đoạn vàng của ngành chất lượng. Đã có rất nhiều vị guru chất lượng này, chuyên gia chất lượng sinh ra và rất nổi tiếng ở đây. Họ cũng đã đưa ra rất nhiều công trình này, công cụ quản lý chất lượng tuyệt vời ở thời kỳ này. Điển hình có thể nói đến là Six Sigma của Motorola ở Mỹ này, các bộ tiêu chuẩn quản lý chất lượng BS5750 ở Anh này, các công cụ quản lý chất lượng đến từ Nhật Bản như là Just In Time này, Pokanoke này, Muramudi này. Ôi, nhiều công cụ phương pháp chất lượng thế. Như thế này thì chắc các công ty tổ chức sẽ cực kỳ lăn tăn băn khoăn, không biết lựa chọn theo ông nào, theo ông Mỹ hay là ông Anh, rồi ông bên châu Âu, hoặc là theo các phương pháp ở xứ sở mặt trời Nhật Bản đây này. Đúng vậy,
Đã có rất nhiều các phương pháp công cụ được khai sinh ở thời kỳ này. Nhiều lúc nó làm rất nhiều công ty không biết áp dụng cái nào cho chuẩn. Chính vì thế đã có thêm một bước tiến lớn trong ngành chất lượng đã xảy ra sau đó. Đó là gì đấy? Đó chính là sự ra đời của bộ tiêu chuẩn ISO 9000 năm 1987. Các chuyên gia đội ngũ hàng đầu của ISO đã tập hợp và lựa chọn những khái niệm, công cụ, phương hướng, phương pháp chất lượng tốt phù hợp nhất đối với tất cả các tổ chức. Sau đó họ đưa vào bộ tiêu chuẩn, đó là bộ tiêu chuẩn ISO 9000. Từ đó cả thế giới có thể áp dụng và triển khai theo. Uầy, hóa ra bộ tiêu chuẩn ISO ra đời với mục đích như vậy, giúp cho tất cả các tổ chức thế giới biết được mình phải làm gì để duy trì một hệ thống chất lượng. Đúng là như vậy. Và cả thế giới vẫn duy trì sử dụng cho đến ngày nay bộ tiêu chuẩn ISO 9000, ISO 9001 này để đánh giá hệ thống chất lượng của bất kỳ một tổ chức nào. Đã có hàng triệu công ty có chứng nhận ISO này. Như vậy là mình đã tóm tắt về lịch sử ngành chất lượng ở giai đoạn bùng nổ nhất cho các bạn rồi. Hãy nhìn lại một lần nữa về quá trình hình thành và phát triển của ngành chất lượng này. Từ thời Trung Cổ ở châu Âu vào cuối thế kỷ thứ 13 cho đến cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ nhất, rồi đến đầu thế kỷ 20, chiến tranh thế giới và các giai đoạn bùng nổ chất lượng ở Mỹ, Nhật và các nước châu Âu. Và cuối cùng cho đến sự ra đời của bộ tiêu chuẩn ISO, đặc biệt là ISO 9000. Các video sau mình sẽ chia sẻ cụ thể về các thành tựu chất lượng như là 6 Sigma, này, SPC, này, Fujioka, vân vân. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah.